chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Các em nên nhớ, có một và chỉ một mặt phẳng đi qua một đường thẳng và một điểm nằm bên ngoài đường thẳng đó. Muốn chứng minh 3 điểm thẳng hàng, chúng ta chứng minh rằng 3 điểm đó là các điểm chung của hai mặt phẳng phân biệt. Em lớp trưởng, em mang bài của các bạn lên đây cho cô. Thôi, các em nghỉ. Cậu không đi xe à? Xe đây. Lại có tiền đâu mà mua xe sang vậy? Làm ăn với loại lọc lõi như ông Hán, không có bộ gió sang sẽ bị khinh, nên em phải dày lãi suất nặng của mấy thằng bạn để mua xe này. Nào, mời chị. Địa chỉ ở đây nè. Không lẽ lại ở ngôi nhà quan này? Chào bà. Chào ông. Bà tìm... Ông Hán có hẹn. Dạ, ông đang có ở nhà. Cứ để xe ở đây, mời ông bà vào. Chào bà, chào ông. Chào ông. Chào ông. Xin lỗi, đang mãi chuẩn bị hồ sơ nhà đất nên không ra cổng đón ông bà được. Không sao đâu, có gì đâu mà. Dạ, tôi tưởng cái xưởng này ông đã bán cho người ta rồi. Dạ, mời ông bà vào. Dạ. Mời bà và ông ngồi. Bà Muội, làm ơn cho tôi một bình trà nóng nha. Dạ, ông và bà ngồi chơi. Cảm ơn bà. Dạ. Nhà xưởng này khi cần tiền chữa bệnh, tôi có thế chấp cho người bạn. Đến khi ra viện, tiền nợ lạm quá tiền nhà, người bạn muốn tôi sang tên để ông ta bán cho người khác dựng xưởng. Mai sau vợ con tôi về, tôi đã trả hết nợ và lấy lại nhà. Và chúng tôi muốn gia đình bà bắt đầu hợp tác với chúng tôi từ nơi đổ nát này. Theo kế hoạch của ông, bước đầu công ty chỉ giao dịch buôn bán xuất nhập khẩu. Việc gì với sử dụng mặt bằng lớn thế này? Muốn có bộ mặt khang trang, tạo uy tín làm ăn, với mặt bằng này phải đầu tư xây dựng rất lớn, sẽ bị chôn một số vốn vào chỗ chưa cần thiết. Bước đầu buôn bán thăm dò, tạo vị trí ổn định trên thương trường. Nhưng bước kế tiếp căn bản phải là sản xuất. Đến lúc đó có một mặt bằng lớn như thế này trong nội thành, đó là một điều vô giá. Việc này tôi có kinh nghiệm, bà và ông nghe tôi đi. Như vậy ông sẽ đầu tư cho chúng tôi thế nào? Dạ mời.
Tôi sẽ đầu tư tất cả 4 phần. Phần 1 vốn là nhà này, vẫn mang tên tôi. Nhưng trước khi đi Mỹ, tôi sẽ ủy quyền sử dụng mang tên bác sĩ Thanh. Mời bà, mời ông. Phần 2 sẽ đầu tư cải tạo mặt bằng phía trước, khoảng 7 mét nhân 12 mét, thành nhà 1 tầng, nhưng nội thất đẹp để làm văn phòng giao dịch của công ty. Chỉ 1 tầng thôi à? Dạ, vừa rồi ông Tường đã nói rất đúng. Làm ăn ban đầu không nên dồn nặng vốn vào xây dựng cơ bản. Tôi xin nói thêm, cần phải biết tiết kiệm và chưa có uy tín trên thương trường, phải tối kỵ khoa trương. Còn phần sau nhà vẫn để hoang như thế này. Phần sau nhà chỉ cần cải tạo mái lại làm kho. Khi có hàng thì chứa hàng, không có hàng thì cho thuê. Khi buôn bán phát triển lên thì có một kho hàng lớn thế này, không thiếu gì người thuê. Khoản thu không nhỏ đâu. Nhưng... Chị để cho ông Hán nói hết đã. Ông đúng là người nhìn xa trông rộng. Tôi học tập ở ông rất nhiều. Ông cứ trình bày tiếp phần 3 đi. Phần 3, quy định của nhà nước muốn thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn phải có vốn pháp định đăng ký tối thiểu là 200 triệu đồng. Tôi sẽ chuyển số tiền này vào ngân hàng dưới tên bác sĩ Thanh. Nhưng tư cách pháp nhân của công ty lại là cậu Tường. Việc này không có gì vướng mắc cả. Thằng con tôi dứt khoát chỉ rót tiền vào tên bác sĩ Thanh. Chúng ta đã bằng lòng điều này nên mới có cuộc gặp mặt hôm nay. Bác sĩ Thanh, bà và ông Tường là người trong một nhà. 200 triệu đồng này sẽ đi như thế nào là việc đóng cửa bảo nhau. Tôi không can thiệp. Nhưng ông cũng thừa biết rằng chồng tôi không biết gì về kinh tế mà. Chị đừng thắc mắc nữa. Em đã hiểu ý ông Hán rồi. Ông cứ trình bày tiếp đi. Phần 4, sau khi chúng tôi qua Mỹ, chúng tôi sẽ chuyển chuyến hàng đầu tiên về nước. Đây là vốn luân chuyển để ông và bà thu mua hàng xuất qua Mỹ cho chúng tôi, đồng thời kêu gọi vốn cổ phần để mở rộng hệ thống siêu thị. Làm ăn càng phát đạt, số vốn này càng lớn. Tôi hy vọng mọi sự sẽ tốt đẹp. Như vậy không khác gì chúng tôi chỉ làm thuê cho ông. Chị lạ thiệt. Đây mới là cách tốt nhất ông Hán có thể giúp chúng ta. Tôi rất cảm ơn và tán thành hướng đầu tư của ông. Rồi ông sẽ thấy chúng tôi sẽ không phụ lòng tin của ông. Tôi cũng tin như vậy. Không ai dạy như anh. Để người ta càng khó khăn, túng quẫn phải quỵ lụy, phải chịu ơn, mình mới càng dễ lợi dụng điều khiển. Anh lại đi khuyên ông ta nhận tài trợ của lão Hán. Chuyện đã xong rồi. Cô đừng rắc rối nữa. Chuyện nói phải nói, không nói không được. Đúng ra anh phải hù ông ta. Quan hệ kinh tế với Việt kiều Mỹ như chơi dao hai lưỡi, có khi còn mang tiếng chính trị. Biết đâu tiền đó của CIA. Một người hôm qua còn lạy lục bệnh viện xin giảm viện phí, hôm nay lại dám cho bệnh viện cả $100.000, lại đầu tư cho người cứu mình hàng trăm triệu. Chỉ có mục đích chính trị mờ ám mới để lộ biên giới tử tế như vậy. Nhất định phải phá vụ này. Mời cô về ngay. Tôi đã bảo không được nói nữa rồi kìa mà. Tôi cứ nói. Anh vừa định mở phòng mạch, ông ta can anh rút ngay. Thì anh phải đủ sáng suốt sổ toẹt vụ làm ăn của ông ta khi được hỏi ý kiến chứ.
Mẹ thằng bé chết tại chỗ. Nhỏ em nó đang mổ cấp cứu tại bệnh viện Nhi đồng, còn nó được đưa qua đây. Con làm bác sĩ sẽ còn gặp bao nhiêu đứa trẻ bất hạnh khác như thằng bé. Em có cưu mang hết không? Nếu không, em có sợ mang tiếng nhẫn tâm suốt đời không? Nếu có, em có tính nuôi cả thiên hạ đau khổ không? Em muốn anh thông cảm với em, nhưng đã bao giờ em thông cảm với anh chưa? Tình yêu giữa chúng ta tan vỡ là nỗi bất hạnh lớn lao. Sao điều đó không hề rung động lòng thánh thiện của em? Chị Oanh! Ráng duy trì các điều kiện trợ lực cho bệnh nhân. Cô Chi, gọi điện thoại kêu anh Nam đi báo ngay bác sĩ Thanh, bác sĩ Hùng. Lúc vào phòng tôi đã thấy chị ấy khác thường. Không biết ổng đi đâu nữa. Gọi bác sĩ Thanh hả? Ổng đi họp rồi. Chị gọi giùm tôi bác sĩ Hùng. Nói phòng mổ số 2 có sự cố, cần ổng đến ngay. Chơi ông một đòn, giờ ngán không dám kêu. Hay là sợ ổng chơi lại? Máy cúp rồi. Phải đi kêu thôi. Dám đi không? Hay là cũng nhờ tôi đi luôn? Chuyện gì thế? Bà xã tôi chứ không phải gái giang hồ đâu nha. Phòng mổ số 2 có sự cố. Bác sĩ Oanh đang mổ bị ngất. Bệnh nhân đang trong tình trạng xấu, yêu cầu bác sĩ đến ngay. Anh về đó trước, tôi sẽ qua liền. Cô về đi. Tôi phải qua phòng cấp cứu ngay bây giờ. Chớ có tìm cái dại nữa. Lại đi cứu cho con Oanh. Tôi mất công hạ bệ nó, không phải để anh nâng nó lên như vụ bác sĩ Thanh vừa rồi đâu nha. Có cứu được không anh? Cô Oanh bị làm sao? Thưa bác sĩ, đang mổ cho bệnh nhân, đột nhiên chị ấy bị choáng. Bệnh nhân có sự cố gì không? Thưa, bác sĩ Hùng qua tiếp cứu kịp thời, nên không có gì đáng tiếc xảy ra. Đứa trẻ có sao không? Bác sĩ Hùng tiếp cứu nên tình hình khá hơn. Em chưa bao giờ bị như thế này. Kìa chị. Uống đi, sữa còn nóng. Xin phép bác sĩ, tụi em về phòng mổ.
Có cần nâng huyết áp lên không? Không cần, nhất định sẽ tốt. Đợi một chút nữa đi. Ổn rồi. Bây giờ phần còn lại là của cậu. Dạ. Qua chuyện này, anh nghĩ bác sĩ Hùng là người như thế nào? Anh ấy là một bác sĩ. Em nói về phẩm chất kia. Anh ấy hoàn toàn có thể từ chối ca mổ dở dang này mà không ai trách được. Anh ấy cũng có thể làm cho tình hình trở nên xấu đi, để chị Oanh phải lãnh đủ trách nhiệm. Tại sao em lại nghĩ như vậy? Vì từ lúc ca mổ xảy ra sự cố, em rất lo sự việc sẽ xảy ra như vậy. Những chuyện như vậy có lẽ hợp với bác sĩ Hùng hơn. Một bác sĩ ở góc độ con người sẽ có những điều như em suy diễn. Nhưng còn một con người ở góc độ bác sĩ sẽ không bao giờ có những điều đó. Có thật đúng như vậy không? Với các bác sĩ còn đang thực tập thì không đúng lắm. Xí, sặc một giọng văn chương tân thời. Cái gì tội lỗi nhất, quan dại nhất đều nói của con người. Trưa nay ăn cơm, ai ngồi bàn nấy nha. Có đúng cô bị khủng hoảng tinh thần từ chuyện với cậu Thắng không? Thực tình em rất hoang mang. Em không biết mình đang đúng hay sai. Em không muốn mất anh ấy. Em không phải là người kém từng trải. Nhưng không ngờ em lại yếu đuối đến như vậy. Tôi cũng có lỗi. Biết cô có chuyện trục trặc tâm lý, lẽ ra tôi phải ngăn cản, không để cô mổ. May có anh Hùng tiếp cứu kịp thời. Nếu không, em phải ân hận suốt đời vì làm chết một đứa trẻ. Chuyện đã qua rồi, không nên buồn nữa. Tôi hy vọng cậu Thắng rồi sẽ hiểu cô. Cậu ấy là người tốt. Người tốt thường dễ thông cảm với nhau. Cô cười với ai vậy? Được không? Đỡ chưa đồng nghiệp? Cảm ơn anh rất nhiều trong ca mổ. Tôi không ngờ... Ơn huệ gì? Không phải cũng nhiều lần chị cứu tôi những bà thua trông thấy hay sao? Theo tôi, hôm nay chị nên về nghỉ. Nếu cần, nghỉ luôn vài ngày cho trôi hết những ưu phiền. Những lúc không thể ráng được, không nên cố làm ráng. Chúc chị chống khỏi. Thầy ngồi chơi. Cô đánh giá thế nào về bác sĩ Hùng? Sao tự nhiên hỏi em như vậy? Nếu như có quyết định đề bạt anh ta lên làm phó giám đốc, cô nghĩ sao? Thật à? Có chuyện hay lắm đó. Các chị lại đây. Lại đây. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống đi. Các chị biết không, chứ tôi hả, tối hôm qua ở khu tập thể, ai hắt hơi một tiếng là sáng nay tôi cũng biết. Cha Thắng đùng đùng mang áo cưới cô dâu đến. Vừa thấy thằng bé ở trong nhà, chả tát bà Oanh một cái đích đáng, rồi đem áo cưới ra xe về thẳng. Có chuyện đó nữa hả? Nếu không có chuyện đó, dễ gì trái tim sắt đá như bà bị xỉu ngay tại phòng mổ. Phải rồi. Bác sĩ Hùng tới kìa, giải tán mau. Để ông đang giờ làm việc, có chuyện gì mà tụ tập lại thế? Thưa bác sĩ, chúng em chỉ đến xả hơi một chút thôi à. Dạ không có gì đâu ạ. Cô lại tung tin đồn nhảm gì phải không? Anh vẫn chưa biết nguyên nhân bác sĩ Oanh xỉu tại phòng mổ à?
Tôi nghĩ thời gian vừa qua công việc ở bệnh viện quá căng thẳng. Bị cha Thắng đá rồi. Chuyện mới xảy ra tối hôm qua ngay cạnh nhà anh mà anh không biết sao? Cha Thắng dám tát bà Oanh 3 cái khi thấy bà Oanh vẫn đem thằng bé về nuôi. Tối hôm ấy tôi có biết cậu Thắng có đến nhà cô Oanh. Tôi không tin bác sĩ Hùng có lòng cao thượng với bác sĩ Oanh trong ca mổ vừa rồi. Chỉ một việc đối xử với cô Bình đã nói rõ tất cả. Chẳng qua là không thể từ chối việc tiếp cứu, và chưa xấu tới mức có thể làm chết thằng bé để hại bác sĩ Oanh. Nên anh ta đã hành động giống như một sự tử tế. Động cơ tôi không rõ, nhưng hành động anh gọi giống như sự tử tế đó, khiến bác sĩ Hùng trở thành người hai mặt. Mặt nào cũng bất lợi cho chị Oanh. Không chỉ là bất lợi, thật ra anh ta đang tìm mọi cách để hạ uy tín bác sĩ Oanh. Anh có bằng chứng không? Thời gian vừa qua, chị Oanh bị rất nhiều thư tố cáo về việc nhận tiền bồi dưỡng của bệnh nhân một cách có tổ chức và thiếu trách nhiệm trong công việc. Với nhiều tình tiết chỉ có người trong khoa mới biết. Có chuyện đó không? Tại sao không thấy chị Oanh nói gì với tôi? Tôi nghĩ chị Oanh bị xỉu không đơn giản do làm việc căng thẳng, mà còn cộng thêm chuyện rắc rối đó nữa. Vừa rồi tôi và chị ấy có đến tận nhà cô Bình để hỏi về vụ áo dài bà Nha tặng. Chị ấy không mở ra, tặng luôn cho cô Bình. Cô ấy mang về mới phát hiện bên trong có 500.000 đồng, trong khi đơn tố cáo nó là 2 triệu đồng. Và cô Hòa cũng nhận gói áo, mở ra thấy 2 triệu, mang nộp cho ban giám đốc. Thế là chị Oanh rơi vào cảnh tình ngây, lý gian. Rồi cô Hoa cũng tố cáo có đưa 1 triệu đồng tiền bồi dưỡng cho bác sĩ Oanh. Bà Nha, y tá Hòa, cô Hoa đều là người của bác sĩ Hùng. Trời đất! Sao trong khoa có nhiều chuyện động trời như vậy mà tôi không hề biết? Nhất định phải bằng mọi cách bảo vệ chị Oanh. Thật tình vào lúc này phải nói điều gì về bác sĩ Hùng, em không muốn chút nào. Cô cứ nói. Tôi cần nghe đánh giá cậu Hùng từ nhiều phía. Biết đâu tôi đang có những nhìn nhận chủ quan. Từ đáy lương tâm, em xin thành thật khuyên anh. Một người như bác sĩ Hùng chỉ nên trọng dụng về chuyên môn. Trong lĩnh vực chuyên môn, anh ấy luôn phát huy về tài năng và tinh thần trách nhiệm. Nhưng những gì dính đến quyền lợi, anh ấy dám làm tất cả mọi chuyện bằng mọi cách để đạt được. Cô có bằng chứng không? Anh cần bằng chứng, em cũng sẽ có bằng chứng. Nhưng vào lúc này, anh ấy vừa giúp em trong ca mổ vừa rồi. Em tìm bằng chứng để phủ nhận anh ấy là việc không nên chút nào. Hơn nữa, dù đổ vỡ với anh Thắng đang khiến em không còn lòng dạ nào vào việc anh muốn. Nhưng theo em, vấn đề quyết định ở đây không phải là những bằng chứng, mà là anh cần phải chịu đau đớn, thay đổi cách nhìn cảm tính và định kiến có trong anh về anh ta. Cô nói đúng một giọng của bà Loan giám đốc, một giọng chứa đầy tính đàn bà. Thời gian gần đây, tôi thường nghe người ta nói lớp trẻ trong nhận thức và tình cảm của mình không mang gánh nặng quá khứ, nên có cách nhìn con người và xã hội phóng khoáng hơn lớp già. Nhưng qua chuyện này, tôi lại thấy do chẳng phải gánh gì, lớp trẻ thiếu lòng tin ở nhau hơn là chúng tôi luôn tin ở họ. Từ đầu, em đã nhất định không nói, vì em biết cách đánh giá con người. Em và anh có nhiều chỗ không bao giờ gặp nhau. Thôi, cô nghỉ tiếp đi. Nếu cô muốn, tôi sẽ viết giấy phép cho cô nghỉ 3 ngày. Anh yên tâm, 6 năm học ở đây, tôi là thổ công của trường này rồi. Khoa của chị Bình ở bên kia kìa. Ủa, anh Nam,
Chào em. Đây là Huệ học cùng khoa với Bình. Còn đây là Dân. Chào bạn. Em chào chị. Anh và bác sĩ Dân cùng làm chung bệnh viện, đang cần gặp Bình. Bình đâu em? Bộ anh không biết chuyện gì hả? Biết chuyện gì? Do không thể có điều kiện đi học, chị Bình đã xin nghỉ học, ra chợ ngồi xả bán cá cả tháng nay rồi. Thật vậy sao? Chợ nào? Che giấu, nhưng mà đến nhà hỏi mẹ chị ấy khắc biết. Không thể ngờ nổi. Chúng mình nhất định phải lần tận gốc. Rất cảm ơn bạn. Cảm ơn các em. Dạ chào anh Nam. Dạ chào chị. Cám tôi đi. Chị Bình kia. Cảm ơn. Chị ơi, thiếu ngàn. Chị rồi thừa thì có. Bộ chị không trừ hao số dẻ cá sóc lại à? Thôi, tôi thua chị rồi. Mời chị đi giùm cho. Chị mua cá tươi giùm em. Tôi biết chắc chị bị đẩy đi học không chỉ vì một chuyện biết bác sĩ Hùng quan hệ bất chính với cô Hoa, mà còn do chị biết nhiều chuyện khác trong nội bộ khoa. Chị phải mạnh dạn kể hết, bọn tôi mới đấu tranh với họ được. Cô Hoa là người thế nào tôi quá rõ. Trong gói áo dài có 2 triệu đồng mà cô ta tự giác nộp ban giám đốc. Đó là chuyện không thể tin được. Nếu không, đây là một âm mưu. Tôi cứ thắc mắc mãi. Chị đi học vẫn có lương đúng như ở bệnh viện. Khoản ăn trưa và bồi dưỡng phụ mổ không đáng kể. Tại sao chị phải bỏ học? Cảm ơn Dân và anh Nam đã có lòng quan tâm. Nhưng tôi không còn là người của bệnh viện nữa. Đừng bắt tôi phải nói ra những điều không muốn nói. Và thật tình thì tôi không tin hai người có thể thắng được người ta. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim